Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện tại sân bay Thượng Hải cùng con trai đến nhà của Phùng Thiệu Phong. Ngày 11 tháng 6, Triệu Lệ Dĩnh được giới truyền thông chụp ảnh tại sân bay Thượng Hải. Cô trở thành tâm điểm chú ý ngay khi xuất hiện trong bộ trang phục sành điệu. Áo sơ mi kẻ caro và quần sót kẻ caro trông thật tươi mới và tràn đầy năng lượng. Chiếc mũ ngư dân màu trắng trên đầu cô ấy đơn giản nhưng hợp thời trang, để lộ đôi chân thon thả của cô ấy. Không thể không nói, từ khi Triệu Lệ Dĩnh trở thành mẹ, gu thời trang của cô ngày càng hoàn thiện, khả năng thích nghi cũng rất tốt. Mới đây, hình ảnh Phùng Thiệu Phong và con trai đón Triệu Lệ Dĩnh tại sân bay đã bị lộ. Gia đình ba người trông vô cùng hạnh phúc trong cùng một khung hình, vì vậy có tin đồn hai người bị nghi ngờ tái hôn. Có thông tin cho rằng lần xuất hiện này tại Thượng Hải là chuyến đi riêng của Triệu Lệ Dĩnh. Tháng 6 của Triệu Lệ Dĩnh. Trong đó cho thấy sau khi tham gia 3 sự kiện, Triệu Lệ Dĩnh không có lịch trình công tác nào khác sau ngày 10 tháng 6. Không biết có phải do lịch trình trước đó của cô quá bận rộn nên Triệu Lệ Dĩnh trông càng gầy hơn trước, quần sót cũng hơi rộng. Cô ấy thực sự đã đạt đến một cấp độ gầy mới. Trước đó, vào ngày 11 tháng 6, giới truyền thông đã ghi lại cảnh Triệu Lệ Dĩnh bay từ Tây An đến Thượng Hải. Tổng cộng, Triệu Lệ Dĩnh ở lại Thượng Hải suốt một tuần. Vì không phải trong lịch làm việc nên có lẽ Dinh Bao đã bay đến Thượng Hải chỉ để thăm con trai. Rốt cuộc, con trai cô là Hương Hương đang tạm thời ở lại Thượng Hải để được Phùng Thiệu Phong và gia đình anh chăm sóc. Trước đó, một số phương tiện truyền thông đưa tin Hương Hương đang tạm thời sống chung với Phùng Thiệu Phong, vì vậy trong chuyến đi Thượng Hải lần này, đón con về mừng Tết Đoan Ngọ. Sau khi dành một tuần ngắn ngủi bên con trai, hai mẹ con lại phải xa nhau lần nữa. Tôi tự hỏi liệu Triệu Lệ Dĩnh có cảm thấy buồn khi phải xa con trai không? Lần này khi cô xuất hiện ở sân bay Thượng Hải, cô cuốn mình trong lớp vải dày, trên mặt không có biểu cảm gì đặc biệt. Cô ấy cứ bước đi với đầu cúi xuống và trông rất cô đơn. Chỉ có anh họ cô ở bên cạnh khiến mọi người có chút lo lắng. Được biết, 2 ngày trước, người anh họ này cũng đã chia sẻ một đoạn video lên mạng xã hội. Địa điểm cho thấy anh đang ở Thượng Hải, nhưng Triệu Lệ Dĩnh lại không xuất hiện trong ống kính. Tôi e rằng cô ấy đang trân trọng thời gian và ở bên con cái, tận hưởng khoảng thời gian ngắn ngủi bên con cái. Phải nói rằng, dù bận rộn với công việc, cô vẫn luôn nghĩ đến con trai mình. Bà ấy thực sự làm thành một người mẹ, Triệu Lệ Dĩnh luôn có nhiều nỗi lo lắng trong lòng dù ở bất cứ đâu. Ngày 11 tháng 3 năm 2025, đoạn video ghi lại cảnh mẹ của Phùng Thiệu Phong nghẹn ngào trong một cuộc phỏng vấn đã trở thành chủ đề nóng. Đối diện với ống kính máy quay, bà mẹ chồng người Thượng Hải này lần đầu tiên công khai chia sẻ câu chuyện nội bộ về cuộc ly hôn của con trai bà với Triệu Lệ Dĩnh. Cô ấy đã khóc trước khi kịp mở miệng. Câu nói cô ấy đi đóng phim 28 ngày sau khi sinh con và không chạm vào chìa khóa nhà trong nửa năm đã bộc lộ nỗi đau tiềm ẩn và sự bất lực của một cuộc hôn nhân giàu có. Nhân vật người phụ nữ chăm chỉ của Triệu Lệ Dĩnh xung đột với các giá trị gia đình truyền thống của gia đình Phùng, cuối cùng trở thành đòn chí mạng cho cuộc hôn nhân này. 1. Nguyên nhân sâu xa của mâu thuẫn mẹ chồng nàng dâu, cuộc chiến thế kỷ giữa sự nghiệp và gia đình, sinh con là điều bắt buộc. Mẹ của Phùng Lệ Dĩnh tiết lộ trong một cuộc phỏng vấn rằng Triệu Lệ Dĩnh chỉ quay lại làm việc và quay phim sau 28 ngày sinh con trai và đã không về nhà trong nửa năm. Mặc dù thế giới bên ngoài cho rằng gia đình họ Phùng giàu có và không cần Triệu Lệ Dĩnh kiếm tiền mua sữa bột, nhưng cô, người sinh ra ở vùng nông thôn của tỉnh Hà Bắc, luôn duy trì cảm giác khủng hoảng phản công cơ sở và thẳng thắn nói rằng tôi muốn để lại dấu ấn với tư cách là một diễn viên. Xiềng xích vô hình của con dâu nhà giàu. Cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng được ví như câu chuyện cổ tích cô bé lọ lem lấy chồng nhà giàu. Nhưng hoàn cảnh của họ lại rất khác nhau, nhà họ Phùng là một gia đình trí thức ở Thượng Hải, còn Phùng Thiệu Phong từ nhỏ đã sống cuộc sống giàu sang. Triệu Lệ Dĩnh đã nỗ lực từ một nhân viên thu ngân siêu thị trở thành một ngôi sao hàng đầu. Đánh giá ban đầu của mẹ Phùng về con dâu là
ám chỉ rằng bà không hài lòng với Triệu Lệ Dĩnh và tin rằng cô không quan tâm đến gia đình. 2. Hôn nhân rạn nứt. Cuộc đụng độ giữa người chồng tình cảm và người vợ lý trí. Nhu cầu tình cảm gây của Phùng Thiệu Phong và chủ nghĩa thực dụng của Triệu Lệ Dĩnh. Phùng Thiệu Phong từng công khai tuyên bố rằng tư duy sáng, giê sút và nội lực mạnh mẽ của Triệu Lệ Dĩnh là điều thu hút anh nhất, nhưng điều này cũng trở thành điềm báo trước cho sự đổ vỡ trong hôn nhân của họ. Anh ấy là người tình cảm, phụ thuộc vào sự hỗ trợ về mặt tình cảm, thậm chí còn suy sụp và khóc khi căng thẳng, nhưng Triệu Lệ Dĩnh đã bình tĩnh nhắc nhở anh ấy, hãy nhìn vào những đứa trẻ 10. Sự khác biệt trong tính cách của họ ngày càng rõ nét trong cách nuôi dạy con cái và lập kế hoạch nghề nghiệp. Triệu Lệ Dĩnh nhanh chóng quay trở lại làm việc sau khi sinh con. Nhưng Phùng Thiệu Phong lại muốn cô trở về với gia đình, xung đột dần trên đồn tái hôn lại rộ lên, mẹ vợ xin lỗi, Phùng Thiệu Phong ngỏ lời hòa giải. Thái độ của mẹ Phen thay đổi, từ bất mãn gây sang đau lòng. Trong buổi phỏng vấn, mẹ của Phen đã rơi nước mắt và nói rằng bà cảm thấy có lỗi vì con dâu phải làm việc quá vất vả. Điều này được hiểu là thái độ của bà đã dịu đi. Trước đó, có thông tin mẹ Phùng đã xin lỗi Triệu Lệ Dĩnh và hứa sẽ không can thiệp vào cuộc sống của cặp đôi. Thậm chí còn có nguồn tin cho biết Phùng Thiệu Phong đang chuẩn bị cho đám cưới và muốn tái hôn. Cư dân mạng có thái độ trái chiều. Những người ủng hộ cho rằng họ nên tái hôn vì con cái và ca ngợi Triệu Lệ Dĩnh là hình mẫu của những người phụ nữ độc lập. Những người phản đối đặt câu hỏi về sự bắt cóc đạo đức của gia đình Phen và thẳng thừng nói rằng Dinh Bao xứng đáng được tốt hơn thế. 4. Quyết định của Triệu Lệ Dĩnh giữa tham vọng sự nghiệp và thiên chức làm mẹ. Cái giá của việc cố gắng Triệu Lệ Dĩnh phải dừng làm việc 1 năm vì mang thai. Sau khi trở lại, cô đã tham gia diễn xuất trong những bộ phim truyền hình lớn như The Wind Blows in Mitsum và Happy Totten Thousand Home, và sự nghiệp của cô đã đạt đến những đỉnh cao mới. Tuy nhiên, bà cũng bị chỉ trích vì bỏ bê gia đình. Sự lựa chọn của bà phản ánh tình thế tiến thoái lưỡng nan mà phụ nữ thường gặp phải giữa công việc và gia đình. 110. Tương lai sẽ ở đâu? Nếu tái hôn, Triệu Lệ Dĩnh sẽ phải đối mặt với những ràng buộc từ quan niệm truyền thống của gia tộc Phùng, nếu cô ấy vẫn khăng khăng sống độc thân. Cô ấy có thể phải chịu sự soi xét của dư luận như một bà mẹ đơn thân. Bất kể cô ấy chọn con đường nào, mỗi bước đi của cô ấy đều sẽ gây ấn tượng với hàng triệu phụ nữ. Phùng Thiệu Phong vẫn chưa thể vượt qua được cái bóng của cuộc ly hôn sau khi chia tay Triệu Lệ Dĩnh, thậm chí còn mắc chứng trầm cảm. Phùng Thiệu Phong rất tiều tụy sau khi ly hôn, anh thú nhận với mẹ, con rất hối hận, con muốn quay lại với Triệu Lệ Dĩnh. Không ngờ, người bạn tốt của cô là Ninh Tĩnh lại nói. Cậu không gây được ấn tượng với cô ấy, trước đây cậu làm gì vậy? Trong một bữa tiệc, Phùng Tiểu Cương ngồi cạnh một minh tinh nữ vô cùng xinh đẹp. Ông hỏi Vương Trung Lỗi, người này là ai? Vương Trung Lỗi nghe vậy thì buồn cười, anh còn không biết người này sao? Anh ta ra mắt bằng cách quay phim của anh. Phùng Tiểu Cương đã gặp vô số phụ nữ, vẫn rất hoang mang. Không nhớ nổi minh tinh xinh đẹp này là ai. Vương Trung Lỗi hét lớn, Triệu Ly Anh. Nghe thấy hai vị đại nhân nhắc đến tên ấy, xin chào, Giám đốc Phùng. Xin chào, Tổng Giám đốc Vương. Trong cuộc thi tìm kiếm ngôi sao mơ hồ, Triệu Lệ Dĩnh không chỉ giành được quán quân trong nhóm của Phùng Tiểu Cương mà còn nhận lời phỏng vấn cùng Phùng Tiểu Cương. Ngoài ra còn có những bức ảnh chụp chung của hai người. Triệu Lệ Dĩnh sinh ra ở nông thôn. Cô bỏ học sớm và đi làm bồi bàn và nhân viên bán hàng. Triệu Lệ Dĩnh vẫn nỗ lực làm việc trong hoàn cảnh khó khăn. Sau này, khi các chương trình tài năng trở nên phổ biến, Triệu Lệ Dĩnh đã nắm bắt cơ hội. Gặp được một người cao quý giúp đỡ cô và bắt đầu sự nghiệp với tư cách là quán quân trong nhóm của Phùng Tiểu Cương. Sau này, bà trở nên nổi tiếng nhờ các tác phẩm như truyện Lục Trinh, Hoa Du Ký Y và truyện Chu Sâm. Triệu Lệ Dĩnh từng được hỏi trong chương trình của Tấn Hưng, nếu có người trả cho bạn 500, bạn có đồng ý không?
Triệu Lệ Dĩnh nói, nếu người kia đẹp trai, tôi sẽ trả tiền cho anh ta đi ăn. Nếu không, tôi sẽ đưa cho anh ta 1 triệu và bảo anh ta cút đi. Nhưng không ngờ, Phùng Thiệu Phong lại thắng được Triệu Lệ Dĩnh. Năm 2018, paparazzi số 1 Iraq Vĩ tiết lộ Triệu Lệ Dĩnh đã mang thai trước khi kết hôn. Triệu Lệ Dĩnh khóc lóc cầu xin tha thứ. Tôi đã không ngủ mấy ngày nay, từ Hoành Điếm đến Bắc Kinh để anh phỏng vấn, anh có thể thả tôi đi, sau này đừng nhắm vào tôi nữa không? Dưới nhiều áp lực, Triệu Lệ Dĩnh hạ thấp tư thế. Chủ động liên lạc với Trác Vi. Trác Vi đồng ý, nhưng yêu cầu cô đến Bắc Kinh để phỏng vấn sâu với anh. Triệu Lệ Dĩnh liên tục quay phim mấy ngày mấy đêm. Thậm chí còn dành riêng một ngày bay từ Hoành Điếm đến Bắc Kinh, nhưng Trác Vi vẫn vạch trần sự việc. Triệu Lệ Dĩnh đành phải đăng ảnh cô đang xoạc chân với chú chó của mình. Và nói, tôi không biết phải nói gì nữa, hãy cùng tập động tác xoạc chân cho mọi người nào. Cuối cùng, Trác Vi đã đúng. Triệu Lệ Dĩnh đã mang thai và vì thế đã kết hôn với Phùng Thiệu Phong. Phùng Thiệu Phong từng bị một nhân viên cộng đồng phàn nàn, lúc mua nhà, anh ấy dẫn theo Nini. Lúc cải tạo nhà lại đổi thành Lâm Vân, cuối cùng lại là Triệu Lệ Dĩnh chuyển đến. Đây là lời nói đùa của nhân viên khách sạn. Nhưng cũng chứng kiến chuyện tình cảm của Phùng Thiệu Phong trong những năm gần đây. Sau đó, hai người ly hôn mặc dù mẹ của fan phản đối. Cư dân mạng cảm thấy tội nghiệp cho cặp đôi này. Trên thực tế, nếu chúng ta xem lại các cuộc phỏng vấn của họ, chúng ta có thể tìm ra manh mối, việc nhiên. Sau khi kết hôn, Phùng Thiệu Phong chia sẻ trong chương trình AIA rằng anh rất không chắc chắn về mục đích của việc Triệu Lệ Dĩnh đột nhiên đồng ý kết hôn với anh. Tôi cảm thấy rất không an toàn về mối quan hệ của chúng ta. Triệu Lệ Dĩnh không có kỳ vọng cao. Cũng không yêu cầu nhẫn kim cương nên không cảm thấy an toàn về tình cảm của mình dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Có câu nói rằng Phùng Thiệu Phong sẽ không bao giờ buông tay bất kỳ nữ anh hùng nào làm việc cùng anh. Có vẻ như đúng vậy. Nghê Ni chính là một trong số đó. Dương Mịch suýt nữa đã rơi vào bẫy của Phùng Thiệu Phong, còn Triệu Lệ Dĩnh thì rơi thẳng vào bẫy. Nhưng mẹ của fan lại coi thường những người nổi tiếng đến từ vùng nông thôn. Bởi vì khoảng cách giữa hoàn cảnh gia đình của họ quá lớn. Đến nỗi sau khi ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh từng nói, anh ấy giàu hơn tôi, cho nên việc để cứu con trai. Mẹ Phùng đã chủ động tìm Triệu Lệ Dĩnh, hy vọng hai người có thể tái hôn, hứa sẽ tặng cô một căn biệt thự trị giá 100 triệu nhân dân tệ, lại tổ chức hôn lễ. Khi đó, lý do Triệu Lệ Dĩnh ly hôn với Phùng Thiệu Phong là vì mẹ của Phùng cảm thấy Triệu Lệ Dĩnh không xứng với Phùng Thiệu Phong. Bây giờ đã 3 năm trôi qua, mẹ Phùng lại cầu hôn Triệu Lệ Dĩnh. Thời thế đã khác rồi. Mặc dù nhiều cư dân mạng không thể chịu đựng được hành vi của mẹ Phùng và lo sợ Triệu Lệ Dĩnh sẽ lại bị coi thường sau khi tái hôn, nhưng từ góc độ của đứa trẻ, tái hôn vẫn là một điều tốt. Đã lâu rồi kể từ khi Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tuyên bố ly hôn một cách bình tĩnh. Mặc dù thông báo tin tức đột ngột gây sốc, nhưng sau khi ly hôn, họ vẫn dành cho nhau sự tôn trọng và bảo vệ đủ, không có quá nhiều hòa bình có thể là kết thúc tốt nhất. Suy cho cùng, cả hai đều biết rằng việc ly hôn ít nhiều gây hại cho con cái họ, và điều duy nhất họ có thể làm là không để tổn hại đó lan rộng hơn. Họ cũng hoàn thành trách nhiệm làm cha mẹ sau khi ly hôn và vẫn rất yêu thương con cái. Triệu Lệ Dĩnh hiện đang có vóc dáng khá tốt. Có vẻ như cô ấy không chỉ vừa trải qua cơn bão ly hôn khi cô ấy tham dự một số sự kiện. Cô ấy hành động như thể không có chuyện gì xảy ra. Phùng Thiệu Phong cũng đang nỗ lực hết mình cho sự nghiệp của mình. Anh ấy thậm chí còn quay 2 bộ phim truyền hình gần đây và nguồn lực của anh ấy không bị ảnh hưởng. Khi tham dự sự kiện, Phùng Thiệu Phong vẫn lịch lãm và nhã nhặn như ngày nào. Với nhiều người, thật đáng tiếc khi chứng kiến cảnh hai người họ ly hôn. Trước đó, một số phương tiện truyền nuôi con trai và để con trai ở cùng mình. Không bên nào phản hồi báo cáo này. Trên thực tế,
Không bên nào nói nhiều về đứa trẻ nên thế giới bên ngoài không cần phải suy đoán quá nhiều mà hãy tôn trọng và hiểu cho nhau. Suy cho cùng, một gia đình có tình yêu thương của cả cha và mẹ đều có lợi cho sự phát triển lành mạnh của trẻ em. Bạn nghĩ sao về điều này?